đám cưới lãng mạn của Kỷ Hành và Hàn Đình với sự ra đời của hai đứa con. Mùa hè năm nay, bộ phim tình cảm đô thị mang tên Em đẹp hơn ánh sao đã trở thành dưa chuột điện tử trong lòng nhiều người. Phim lấy bối cảnh trong ngành giải trí và kể những câu chuyện tình yêu phức tạp giữa nhiều nam và nữ. Cốt truyện có những thăng trầm và các nhân vật có tính cách đặc biệt, làm dấy lên những cuộc thảo luận sôi nổi trong khán giả. Chia sẻ về cốt truyện có thể được nhìn thấy khắp nơi trong vòng bạn bè và có vô số chủ đề tìm kiếm nóng trên Weibo. Ngay cả những người không thường xuyên theo dõi bộ phim cũng bị cơn sốt này thu hút và gia nhập đội quân người hâm mộ bộ phim. Điều hấp dẫn nhất trong vở kịch là câu chuyện tình yêu ngọt ngào và buồn bã giữa nhiều cặp đôi. Hàn Đình và Kỷ Hành, một người là ông chủ công ty giải trí có vẻ xa cách, còn người kia là người quản lý mới đầy nghị lực. Thông qua việc liên lạc thường xuyên, cả hai dần phá bỏ rào cản giữa nhau và phát triển từ kẻ thù hạnh phúc trở thành người yêu thân thiết. Hàn Đình đã quen với việc hoạch định và kiểm soát mọi thứ, nhưng trước mặt Kỷ Hành, anh dần mất cảnh giác và thể hiện khía cạnh dịu dàng và tình cảm của mình. Bạn có còn nhớ cảnh hai người lần đầu gặp nhau không? Kỷ Hành nhầm tưởng Hàn Đình đang lái xe cho mình nên kéo anh lên xe mà không một lời giải thích. Đối mặt với sự nhiệt tình của Kỷ Hành, ban đầu Hàn Đình phản đối, nhưng thời gian trôi qua, anh dần cảm động trước sự chân thành và tốt bụng của Kỷ Hành. Trái tim lạnh lùng của anh cũng dần tan chảy. Còn Kỷ Hành, cô ấy giống như một mặt trời nhỏ, làm tan chảy băng giá trong trái tim Hàn Đình bằng sự nhiệt tình và lạc quan của mình. Cô không hề bị vẻ ngoài tảng băng trôi, uy hiếp của Hàn Đình, mà thay vào đó cô dùng sự chân thành và kiên trì của mình để bước vào thế giới nội tâm của anh. Cảm động không kém là Lily và Xiao Yixiao, cặp đôi tái hợp. Lily, một nhân viên huy chương vàng đã làm việc trong làng giải trí nhiều năm, độc lập và tự tin nhưng lại bị tổn thương về mặt tình cảm. Xiao Yixiao là một đạo diễn tài năng, dịu dàng và ân cần nhưng cũng mang trong mình nỗi đau tinh thần. Định mệnh khiến họ gặp lại nhau, nhưng nỗi đau trong quá khứ giống như một bức tường vô hình chắn giữa họ. Trong lần gặp gỡ ở quán cà phê đó, Lily giả vờ bình tĩnh, nhưng Xiao Yixiao lại không thể giấu được sự bối rối trong lòng. Những kỷ niệm ngọt ngào trong quá khứ ùa về, nhưng hiện thực buộc họ phải giữ khoảng cách. Họ hiểu rằng có những tình cảm khó có thể nhìn lại một khi đã nhớ nhung, nhưng số phận đã cho phép họ gặp lại nhau và cuối cùng chọn cách dũng cảm đối mặt với những cảm xúc thật sự trong lòng. So với sự ngọt ngào của Hàn Đình và Kỷ Hành, cũng như tình cảm sâu sắc của Lily và Xiao Yixiao, câu chuyện tình yêu của Lu Linjia và Tu Xiaomeng, một cặp kẻ thù hạnh phúc, dường như thoải mái và hạnh phúc hơn rất nhiều. Lu Linjia, một thế hệ thứ hai giàu có hay hoài nghi, dường như đang chơi đùa trên thế giới, nhưng thực tế, anh ấy khao khát tình yêu đích thực trong lòng. Tu Xiaomeng, một cô gái giản dị và tốt bụng, đầy mộng tưởng đẹp đẽ về tình yêu. Khi hai người gặp nhau, giống như tia lửa bắn xuống đất, tràn ngập tiếng cười và tiếng động. Sự phóng khoáng của Lu Linjia và sự giản dị của Tu Xiaomeng hoàn toàn trái ngược nhau, nhưng chính sự khác biệt này đã khiến tình yêu của họ tràn đầy sức sống và sự thú vị. Để theo đuổi Tu Xiaomeng, Lu Linjia đã cố gắng hết sức để gửi hoa và tạo ra sự lãng mạn. Mỗi bất ngờ mà anh ấy tạo ra đều thật buồn cười, nhưng đồng thời cũng có thể cảm nhận được sự chân thành của anh ấy. Đây thực sự là một cái kết đầy mãn nhãn. Cặp đôi ngôi sao, Kỷ Hành và Hàn Đình của chúng ta cuối cùng đã tìm thấy nhau sau bao thăng trầm. Sự nghiệp của họ không chỉ đạt được vinh quang mới mà mối quan hệ của họ cũng ổn định như núi. Cuối cùng họ vẫn hạnh phúc vì tình yêu ngọt ngào này. Để nói cặp đôi này là CP quốc dân, nổi bật nhất phim truyền hình thì phải chính họ. Nói về cặp ngôi sao tỏa sáng này, mối quan hệ của họ đầy dẫy những khúc mắc. Lúc đầu còn tưởng đây chỉ là cốt truyện yêu cầu, nhưng không ngờ trên thực tế, bọn họ thật sự là một cặp. Nhưng sau khi cái kết ngọt ngào của họ bị lộ, người hâm mộ đã ngay lập tức phát cuồng vì một màn hẹn hò tốc độ như vậy.
Tuy nhiên, trước khi có được cái kết có hậu, cặp đôi trẻ đã trải qua nhiều khúc mắc. Nghe nói Kỳ Hành có lần hiểu lầm Hàn Đình muốn lợi dụng hắn, tức giận đến 3 ngày 3 đêm không chịu nói chuyện với hắn, thậm chí còn dọn ra khỏi nhà Hàn Đình. Bạn biết đấy, đây là cặp đôi ánh sao, cấp quốc gia, nếu thực sự bế tắc thì sẽ rất đáng thất vọng. Tuy nhiên, có vẻ như mối quan hệ của họ đã thực sự vượt qua được thử thách và cuối cùng họ đã giải quyết được mâu thuẫn và quay lại với nhau. Có vẻ như cặp đôi ngôi sao chói sáng này không chỉ có sự nghiệp rực rỡ mà còn có mối tình ngọt ngào. Tôi không khỏi cảm thấy tình yêu của họ giống như nồi súp được đun từ lâu, ngày càng thơm và đậm đà, xứng đáng là những CP có lượng truy cập hàng đầu trong lòng khán giả. Dù trong sự nghiệp hay mối quan hệ, Kỳ Hành và Hàn Đình đều cho thấy những thành tích đáng ghen tị. Tôi tin rằng cặp đôi của họ sẽ nêu thêm nhiều tấm gương yêu thương cho chúng ta trong tương lai. Thực tế, trong bộ phim truyền hình này, chúng ta không chỉ được thấy một câu chuyện tình yêu ngọt ngào mà còn cảm nhận được thái độ sống tích cực. Mặc dù Kỳ Hành và Hàn Đình gặp phải một số trở ngại trong mối quan hệ của họ, nhưng cuối cùng họ đã tìm thấy nhau nhờ sự thấu hiểu và bao dung lẫn nhau. Điều này chắc chắn dạy cho chúng ta một bài học. Tình yêu đích thực đòi hỏi sự nỗ lực và quản lý chung của cả hai bên, không thể một người hy sinh và chỉ có người kia hưởng thụ. Hơn nữa, dù đã đạt được những thành tựu to lớn trong sự nghiệp, nhưng Hàn Đình vẫn không bỏ qua ước mơ của Kỳ Hành mà còn dành cho anh sự ủng hộ và động viên mạnh mẽ. Tình trạng này rất hiếm trong xã hội thực tế, bởi vì nhiều người đàn ông thành đạt quan tâm nhiều hơn đến việc phát triển sự nghiệp của bản thân và ít chú ý đến sở thích cá nhân của phụ nữ. Nhưng tấm gương của Kỳ Hành và Hàn Đình cho chúng ta biết rằng một người đàn ông thực sự xuất sắc nên biết cách duy trì sự cân bằng hợp lý giữa sự nghiệp và tình yêu, đồng thời hỗ trợ và thấu hiểu lẫn nhau. Tôi không khỏi cảm thấy câu chuyện tình cảm của cặp đôi ngôi sao này không chỉ mang tính giải trí mà còn chứa đựng sự phản ánh sâu sắc quan niệm xã hội hiện nay về tình yêu. Chúng ta luôn bị vây quanh bởi những câu chuyện tình yêu, đồ ăn nhanh, khác nhau, nhưng tấm gương của Kỳ Hành và Hàn Đình cho chúng ta biết rằng tình yêu đích thực cần có sự kiên nhẫn và thời gian để vun đắp. Có lẽ những hít nóng bỏng, bề ngoài ngọt ngào khó có thể vượt qua thử thách trên thực tế. Ngược lại, mối quan hệ như Kỳ Hành và Hàn Đình càng ôn hòa thì càng ổn định và lâu dài. Không chỉ vậy, bộ phim này còn cho chúng ta nhìn thấy một thái độ tích cực khác đối với cuộc sống. Kỳ Hành và Hàn Đình không chỉ hỗ trợ nhau trên con đường tình yêu mà còn có những bước tiến vượt bậc trong sự nghiệp. Bằng sự cần cù, chịu khó, họ đã chứng tỏ rằng chỉ cần có tham vọng và quyết tâm thì mục tiêu nào cũng có thể đạt được. Tinh thần này cho phép khán giả suy ngẫm về lối sống và thái độ của chính họ khi xem bộ phim. Tất cả chúng ta đều đang theo đuổi hạnh phúc, nhưng hạnh phúc thực sự đòi hỏi chúng ta phải làm việc chăm chỉ và duy trì thái độ tích cực, lạc quan khi gặp khó khăn. Tình yêu của họ không có những lời thề nguyện long trời lở đất, nhưng nó thể hiện những khía cạnh chân thực và cảm động nhất trong cuộc sống đời thường nhu yếu phẩm hàng ngày. Vở kịch Em Đẹp Hơn Cả Vì Sao tựa như một tấm gương phản chiếu muôn hình vạn trạng của tình yêu. Nó cho chúng ta biết rằng tình yêu có thể ngọt ngào, cảm động, thoải mái và hạnh phúc, hoặc có thể lâu dài.